Xin chào toàn thể các em. Hôm nay cao game lại cùng các em là nhấn lái những lúc máy ổn để chúng ta làm cái đường tàu xuyên qua lối. Đầu tiên là chúng ta chiếc xe lô with sản phẩm đường. Nước làm nước cái nền đường lấy nước.
động. Tàu chở khách sẽ đi qua đường này. Em nhớ ấn đăng ký kênh để ủng hộ kênh KGG. Video của chúng ta đến đây là kết thúc. Xin chào các em, hẹn gặp lại các em ở những video tiếp theo.